Ui rồi ôi, ui rồi ôi. Mày chưa? Ui rồi ôi. Ui rồi ôi, ui rồi ôi. Mày chưa? Ui rồi ôi. Tí xíu nữa là chết Ui tiêu rồi luôn. ôi. Thật là đáng sợ. Ui rồi ôi. Lạy chúa tôi, may mà còn Ui sống dồi ông bà đánh ôi. còng lưng. Ui ôi, trước mặt mình luôn, tí cho về cho phải cắt cam ra. Cắt phải gửi cho cô liền. Ui thật dồi đáng sợ. ôi. Mày chưa ông tài xế vẫn còn kìa. Xe của bố đi ẩu Ui kìa. rồi ôi. Ui, thật là đáng sợ má. Ui rồi ôi. Sợ ác không? Cái cắt cam. Mày lạy Trước trời. mặt mình luôn ạ. Ui Lạy Tôi trời. đi bộ về. Thôi cũng vẫn phải để cho bảo nó xe xe này, đằng sau còn xe các bạn. Vâng, Mẹ vâng, vâng. bên kia đường đi cho an toàn nào ơi. Bây giờ không thoát được, để cháu đỗ xuống đây xem là xem thằng kia nó có sao không đã. Mình re vào chỗ này.